Bún Huế. Đây là một món rất là đặc biệt. Nhưng mà bún Huế này là bún Huế chay. Trong lần đi chùa thì mình mới ghi được cách người ta nấu bún Huế vất vả như thế nào. Đây là các gia vị đã làm xong. Đấy. Thì cho 40 gallon nước vào và gừng vào nấu cho xả thơm. Cái này là lá xả và thơm, bỏ vào nấu. Sau đó cho táo vào. Táo này là 2 thùng táo. 2 thùng táo là tầm 60 kg, 60 pound. Còn củ cà rốt, củ cải trắng, cần tây thì mình gọt, mình sắc sẵn bỏ vô, sắc nhỏ. Đấy, lần lượt mình cho vào cái nồi nước dùng 40 lít nước, 40 gallon nước. Rồi sau đó cho thêm táo vào. Theo nguyên lý là cái nào nhẹ thì mình cho trước, cho nên cái xả là nó nhẹ nhất thì mình cho xuống trước, rồi sau đó cho các gia vị lên trên. Lần đầu tiên mình xem cách nấu bún Huế, mình không bao giờ nghĩ là dùng trái cây, táo, vỏ các loại rau củ, lá xả vô nấu cái nồi nước dùng. Củ cà rốt, củ trắng mình gọt, thì cái vỏ mình cho vô thành nồi nước dùng mình nấu. Còn cái thân thì mình sắc nhỏ để mình cho sau khi mà lượt ra cái nồi nước dùng thì mới dùng cái củ cải trắng, củ cải đỏ. Còn cái vỏ thì mình bỏ vô mình nấu nước để mình lọc ra nước dùng. Đây, cái vỏ thì mình rửa, mình cho vào. Nói chung là tất cả các loại rau củ tận dụng bỏ vào. Đây. Thì ở Mỹ thì họ tính theo gallon, nhưng mà nước đó, mình cho vào là 4 thùng nước 80 lít cho vào nấu cái nồi này. Thì hầm là hầm từ sáng cho đến chiều là tầm 5 đến 6 tiếng nó mới ra cái nồi nước dùng. Xong rồi sau đó mình lọc, mình bỏ sát, rồi mình lấy cái nước đó là nước dùng. Đây là cần tây thì mình gọt ở ngoài. Còn này là nấm đông cô thì rửa sạch rồi luộc rồi vắt cháo. Bắp cải thì để làm rau, bắp cải trắng, bắp cải tím làm rau. Thì những cái nào mà rau ria, cặn bã của những cái rau đó mình gọt thì mình bỏ vào nước dùng. Thơm Bắp thơm thì mình đủ rồi, còn gì nữa không? Ngày mai củ cà rốt với củ cà trắng bỏ đỡ ăn chứ không phải cùi này kia mình cho mình vô. không có cho nó vô cái bỏ cà rốt với củ cà trắng vô nó cô chết. Cái đó là mình nấu nước đầu là mình nấu cái nước súp để mình lấy nước đó, giống như chợ nó bán nước súp đó. Dạ. Đông cô thì mình luộc chung với củ gừng, cắt nhỏ cái đầu đèn, rồi sau đó là xào, cho gia vị vào rồi xào. Con uống một miếng này giống như con uống thuốc bắc vậy. Bún bò Huế tươi Cali. Cà rốt và củ cải trắng thì mình bỏ vào sau khi ra nước dùng rồi mình mới bỏ vô. Mình xắt nhỏ bắp cải trắng, bắp cải tím để làm rau khi ăn chung. Ngoài ra thì còn có rau thơm, húng quế, ngò gai. Nấm đông cô thì mình cắt cái gốc, mình chẻ, cây nào lớn mình chẻ mình đôi. Có cái bự hơn không? Cái gì bự hơn không? Đây là lọc. Nước dùng đã xong. Cái giá bự hơn không? Nó là gì? Bỏ cái xác mình lấy cái nước dưới là làm cái nồi nước dùng. Nước cái chảy này mình lấy mà. Bỏ cái này không có đựng cái đầu. Cô đầu
đầu bếp cô nấu là cô nói uống một ly nước này Bây giờ bưng đổ vô đây. giống như Đây uống ha. một ly Ừ. thuốc bắc vậy. Đây. Xong khi cái nước dùng đó mình bỏ vào cái nồi mình nấu tiếp. Thì mình cho cái thân sả vào và củ cải trắng. Thì thân sả này bỏ sau để cho nó thơm. Còn cái lá sả thì mình nấu trước để mình lọc nước. Cái này thì sau khi ngày mai khi mà múc ra ăn thì mình mới vớt cái thân sả mình bỏ đi. Còn cái nấm đông cô này mình xào, mình gia vị. Cái đậu hũ thì luộc sẵn, rồi xắt ra. Rồi Cái này nó làm mỏng là mấy cái trước làm to Phải không? Mỏng khỏi cắt hả? Dừng. Đây là con đặt cái này con đổ vô giùm cho cô với. Xả. Khoai xắt ra để mà xào. Giống như xào ớt vậy. Còn đó là cần tây. Thắng phi thơm cần tây. Rồi xả. muối đường hạt nêm rồi luôn hả? Ừ. Nó giống như mình ướp thịt vậy đó. Xào. Cho gia vị. Rồi xong con xào con mới đổ vô trong cái kia. Ừ. Cái này ớt màu hả? Ừ. Ớt màu đại hàng nó có màu chứ nó không cây đâu. Cái này đẹp không? Mình thấy hấp dẫn. Con xào như vậy con ăn cơm cũng được, nó không có còn giống như thịt vậy, con không ăn thịt thì con ăn. Muối đường, nêm, dầu. Ra thì còn có Tầm con nó bị phóng tay á. hàu, rồi Kim tự tháp, gia vị bún quế. kim tự tháp, gia vị Nấu bún bò Huế, cạnh lên nè. rồi có ốt bún bò Huế, rồi có cái cục bún bò Huế, cục mà nấu nước. Bún quế không có bỏ nước dừa hả? Ừ. Nè. Tháo cái này ra giùm cho cô. Cốt bún bò Huế, cốt bún bò Huế. Còn mình bỏ là 40 Bỏ vô. Còn không biết cái đó. Ừ. hương vị bún Chưa bò biết cái đó. Được rồi. 40 cục thì Màu á, màu. da lông là 2 cục. Mẹ nói nè, À, cục gia vị bún bò Huế đó. Cái cục hương vị nấu bún bò Huế. Lát mà nó ra coi con coi nó đẹp lắm. phải mua cái bịch đó mà cái mấy ký hả? Chú chà, 40 cục á. 40 cục. Tại vì 1 gallon là 2 cục. À. Con có lường hết rồi. Ừ. Con thấy mà tại sao cái son nước này mà cô nêm. Cô nêm sao mà rồi bây giờ bưng cái kia đổ vô. Cái này là vô hả? Cho bằng gia vị cũng hết cho bằng. Nhưng nó sâu dài dạo cái mình nêm nếm nữa là tắt lửa, ngày mai tới là múc ra là ăn thôi. Còn đậu hũ bỏ khi nào? Đậu hũ là khi nào mình làm xong mình bỏ ra sau với lại bún. À, chứ không có bỏ vô giờ. Đậu hũ đâu có bỏ vô giờ đâu. Ừ. Bây giờ là cái này là gì rồi đó, rồi tắt lửa là đổ cà rốt vô là sau cùng. À. Tắt lửa là bỏ cà rốt vô, ngày mai tới là nó mềm xèo liền, chứ mà nếu mà con bỏ vô giờ là nó bắn hết. Ừ. Bắn là nó mềm. Thấy màu sắc. Đậu này sắc ra đỡ chiên. Bún này bún luộc. Luộc rồi trụng lại, xả lại nước lạnh. Rồi viên thành cục vừa với tô bún. Đây là xong. Nấu xong rồi vớt ra, khi múc thì cho vào tô. Cái này là bò viên. Này, đấy là nước 8 đô một hộp. Giá thì lạc bỏ gốc. Thì người khách mua không có để bán. Tại vì phần lớn là họ phải đặt trước. Còn không đặt thì không có. Đây. 80 lít nước còn như đó. Ba múc hết luôn. Còn đây là chia ra từng phần.
bún, chả, đậu, rồi rau, chanh, rau thơm, ớt, rau cần, rồi 2 loại bắp cải để bún vón thành cục.